Hello, hello. Rồi thì có mấy bạn hỏi mình có làm review về con MGSD Aerial của Suba hay không á. Thì mình mới mượn được kit về để review đây. Vì là review trễ nên là mình sẽ không có đi vô mấy cái như là gimmick với lại biên độ cử động, vì có mấy cái anh khác người ta làm hết rồi. Mà mình sẽ đi thẳng vô mấy cái cần lưu ý ở cái con Aerial này luôn ha. Với cái nữa là mình cũng chưa coi cái series này nên là lần này không có cái tiểu sử cho con này nên mấy bạn thông cảm. Đầu tiên là sách hướng dẫn con này hãng in theo kiểu của HG nên là sẽ bị lược bỏ một số chỗ như là cái gimmick và cái hướng dẫn gắn cái shield thành cái dạng bet-on. Cái nữa là hãng cũng cho đầy đủ sticker về để cả nước, thì chất lượng theo mình đánh giá là cũng khá là ok á. Về cái Cell Unique thì vẫn có đủ hai màu đỏ và xanh cho các bạn, nhưng rất tiếc là nó chỉ là màu thường chứ không phải màu metallic như là của Bandai. Tới cái beam effect thì nó sẽ không được trong cho lắm, và cái effect của cái beam rifle như các bạn có thể thấy thì nó sẽ hơi mờ và không có được nét cho lắm ha. Sẵn nói luôn thì cái beam rifle này nó sẽ có hai cái chốt để mà gắn cái beam vào sau lưng, nhưng mà nếu bạn nhấn cái chốt đó vô sát quá đó thì sẽ rất khó để mà lấy ra. Rồi thì đến với cái con Aerial này sẽ có một số chỗ để nói. Đầu tiên là hãng hắt lại cái mắt và mặt con này đẹp. Cái thứ hai là cái bắt nhựa lia để che cái Cell Unique trên đầu nó hơi lỏng, nhưng không phải là vấn đề vì bạn có thể thấy là mình lắc tới cỡ này mà nó vẫn không rớt được ha. Bạn nói luôn thì những cái bắt lia để mà che cái Cell Unique ở trong video thì các bạn có thể thấy nó trong, nhưng mà ở ngoài đời thì nó sẽ khá là đục chứ không có được trong như là trong video đâu ha. Và phần đầu nó cũng sẽ hơi lỏng, kiểu như bạn mà vô tình quơ tay trúng cái đầu rồi coi như là bay luôn cái đầu luôn á. Ở chỗ khớp vai sẽ bị bung ra sau một thời gian chơi, thì theo mình nó không phải là một cái vấn đề lớn lắm, vì nó vẫn có cái độ khích chứ không phải là lỏng tới mức gọi là bạn đụng một cái là rớt. Tới cái chỗ buồng lái thì nó rất khó để mở ra, và cái bắt nhựa ở cái chỗ này nó rất là dễ bung ra trước khi mà bạn có thể mở được cái buồng lái như các bạn có thể thấy trong cái video. Rồi tới phần váy trước. Nếu mà bạn đã từng chơi qua HG và cắt cái váy trước để làm hai thì bạn sẽ biết được cái độ lỏng lẻo của nó như thế nào ha. Ở phần chân dưới thì sau một vài lần mình gặp chân thì mình để là nó có cái hiện tượng bị hở ra. Ở chỗ để mà gắn cán beam thì mình thấy nó có phần hơi mỏng, nên là mấy bạn hãy chú ý ở chỗ này xíu. Ở phần lưng thì cái chỗ để mà gắn backpack bạn cần phải gọt nhẹ để mà bạn có thể gắn cái backpack vào được. Về cái bàn tay thì nó vẫn là cái bàn tay động của đám MG, chất lượng như nào thì bạn cũng đã biết rồi. Nhưng cái chốt để gắn vũ khí vô tay thì được cải tiến, cầm nắm tốt hơn chốt ở lòng bàn tay. Nhưng nó cũng có một cái điểm dở là nếu mà bạn gắn sai cách thì nó sẽ bị biến dạng và khiến cho việc cầm nắm nó bị lỏng đi, như các bạn có thể thấy ở cái bàn tay phải. Còn bàn tay trái thì không bị. Rồi thì tổng quan lại, ngoài mấy cái mà mình đã liệt kê ra thì cái con Aerial này cũng thuộc dạng cứng cáp, khớp không bị lỏng. Nắp fit thì được bạn chủ chia sẻ là mượt, ngoại trừ cái chỗ gắn backpack cần phải gọt ra thì con này ok. Và nhựa con này cũng ổn, detail cũng ở mức tốt. Và với cái giá mà mình thấy là từ 150 tới 160 cho cái bản thường và 180 cho cái bản effect thì theo mình là chơi được. Nếu bạn có điều kiện thì all in Bandai, vì mình thấy có shop bán có 880 à. Còn mà bạn không có điều kiện thì bye bye.